Loại trái cây nặng mùi này là nỗi ám ảnh với phần đông người phương Tây, nhưng lại được mệnh danh là vua trái cây tại nhiều quốc gia châu Á. Ngay cả với những người nghiện sầu riêng, không phải ai cũng có thể chịu được mùi của nó lẫn trong không khí, đặc biệt là trong không gian hẹp. Do đó, sầu riêng thường bị cấm tại khách sạn và trên một số phương tiện công cộng. Bất chấp mọi sự dè bỉu về hương vị, sầu riêng vẫn sở hữu riêng cho mình một lượng tín đồ đông đảo với giá bán ngất ngưỡng. Vậy điều gì thu hút mọi người đến với loại trái cây bốc mùi này? Xét về độ nghiện sầu riêng, người Trung Quốc đang đứng đầu thế giới. Năm 2022, quốc gia này chi đến 4,2 tỷ đô la để nhập khẩu khoảng 822.000 tấn sầu riêng, chiếm đến 82% tổng nhập khẩu sầu riêng toàn cầu. Và Thái Lan đang thống trị thị trường sầu riêng lớn nhất thế giới này, cung cấp khoảng 81% lượng sầu riêng mà Trung Quốc nhập khẩu trong năm qua. Tuy nhiên, thị trường này đang có sự lung lay dữ dội với đối thủ nặng ký đến từ Việt Nam. Ông Nguyễn Thanh Bình bắt đầu trồng sầu riêng từ 25 năm trước. Ban đầu, ông chỉ trồng thử 20 cây xen trong vườn cà phê và chôm chôm. Đến khi nhận thấy hiệu quả kinh tế từ loại cây trồng này, ông đã đốn hạ toàn bộ cà phê và chôm chôm để trồng sầu riêng. Đến nay, vườn của ông đã có 350 cây sầu riêng, cây già nhất là 25 năm tuổi và cây non nhất cũng đã hơn 10 năm tuổi. Cây sầu riêng là rất hiệu quả. Tôi nói thẳng là bình quân có năm là bình quân mẫu là 20 tấn là khỏe thôi. Có khi 25 tấn. Mà là cũng có khi 27 tấn cũng có. 20 tấn là giá thành bây giờ là ngon, không đâu có cây gì bằng. Mà đến giờ 25 năm làm cây sầu riêng mà tôi khẳng định đến giờ này là chưa bao giờ thất bại. Nó từ là không có chuyện mà trắng tay. Năm nào mà nếu mà có năm khắc nghiệt lắm thì cũng thơ là cũng không đạt 20 cũng được 14-15 tấn. Thú vị là giống sầu riêng ông Bình trồng lại có nguồn gốc từ Thái Lan. Sầu riêng Dona vốn được nhân giống từ giống sầu riêng măng thon nổi tiếng của Thái Lan. Điều đó có nghĩa là những quả sầu riêng Thái Lan đang cạnh tranh với chính người anh em xuất ngoại của mình. Theo miêu tả của công ty Dona Techno, đơn vị đầu tiên nhân giống và sở hữu thương hiệu sầu riêng Dona, hương vị của người anh em này không khác biệt so với sầu riêng măng thon từ Thái Lan. Vẫn là màu vàng nhạt, vị ngọt đậm đà, béo vừa phải, kết cấu dạng kem nhưng mùi thơm nhẹ nhàng hơn, trong khi những loại sầu riêng khác thường có mùi nồng và kết cấu nhiều nước. Do đó, hương vị của loại sầu riêng này phù hợp hơn với đa số người tiêu dùng và có lợi thế trong xuất khẩu. Hơn nữa, vỏ quả khá mỏng nên tỷ lệ cơm sầu lên đến 36-40%. Thừa hưởng những ưu điểm, sầu riêng Dona còn khắc phục khá tốt những nhược điểm của giống sầu riêng từ Thái Lan. Trong khi giống sầu riêng Thái Lan đòi hỏi sự chăm sóc tinh tế, thì sầu riêng được nhân giống tại Việt Nam không kén đất, nên có thể được trồng rộng rãi ở miền Nam Việt Nam. Ước tính, giống sầu riêng này đang chiếm đến 60% tổng diện tích trồng sầu riêng của Việt Nam. Riêng những cái khu vực mà có thổ nhưỡng và khí hậu phù hợp như đồng bằng sông Cửu Long, rồi Đông Nam Bộ, Tây Nguyên và một số vùng ở miền Trung á, thì công ty nhân rộng các cái mô hình trồng canh tác cây sầu riêng Dona thì hiện nay đã hình thành được một cái vùng trồng chiếm khoảng 60% diện tích trồng sầu riêng của cả nước. Thì bên cạnh đó chúng tôi cũng tiếp tục đầu tư mở rộng vườn giống, vườn đầu dòng và cơ sở sản xuất bảo quản giống nhằm đảm bảo cái nguồn gen thuần chủng để cung cấp tới bà con nông dân. Một lợi thế khác, trong khi sầu riêng Thái Lan được thu hoạch trong thời gian ngắn, thì mùa thu hoạch sầu riêng của Việt Nam kéo dài từ tháng 5 đến tận tháng 11. Hơn nữa, thời gian vận chuyển của sầu riêng từ Việt Nam sang Trung Quốc cũng gần hơn. Những lợi thế này giúp lượng sầu riêng từ Việt Nam qua biên giới Trung Quốc tăng đột biến ngay khi được phép xuất khẩu chính ngạch. Riêng 5 tháng đầu năm nay, giá trị sầu riêng xuất sang Trung Quốc đã đạt hơn nửa tỷ đô la, tăng 18 lần so với năm 2022.
ngành nông nghiệp Việt Nam tin rằng sầu riêng sẽ trở thành loại trái cây tỷ đô tiếp theo của ngành xuất khẩu ngay trong năm nay. Từ lúc mà mình biết được cái nghịch lý thư là được đi xuất khẩu chính ngạch đi Trung Quốc, mình rất là hãnh diện. Một trái cây của Đồng Nai mình rất là ngon từ cái mẫu mã đến cái muối sầu riêng cũng rất là ngon. Cho nên ước mơ của mình ấp ủ nhiều năm lắm rồi. Mình muốn đưa cái trái cây của Đồng Nai mình đi ra, thứ nhất là bên Trung Quốc, thứ hai nữa là các nước thị trường, chứ không phải riêng một mình Trung Quốc. Và đồng thời đó bà con nông dân được có giá, và thay vì mỗi năm thì nó có 30-40 ngàn, năm nay được 50-70 ngàn. Bà con nông dân cũng được lợi nhuận, mà doanh nghiệp cũng có công ăn việc làm, tạo điều kiện cho công nhân. Tại đất nước Chùa Vàng, những nông dân đã cảm nhận được sức ép này. Mới đây, Thái Lan đã nâng cao tiêu chuẩn chất lượng sầu riêng xuất khẩu, với quy định chất thô tối thiểu phải đạt 35% thay vì 32% như năm ngoái. Chất khô trong quả ít đi đồng nghĩa với việc cơm sầu sẽ chắc và ngon hơn. Đây là một động thái của Thái Lan nhằm giữ chân người tiêu dùng Trung Quốc trước sự cạnh tranh của sầu riêng từ Việt Nam hay Philippines. Đồng thời, Thái Lan cũng thúc đẩy xuất khẩu sầu riêng sang Trung Quốc bằng đường bộ, đường sắt quá cảnh qua Lào nhằm rút ngắn thời gian di chuyển so với đường biển. Tuy nhiên, nếu như sầu riêng Thái Lan nổi tiếng vì vị ngon, thì sầu riêng Việt Nam lại đang cạnh tranh chủ yếu nhờ giá rẻ. Tại Trung Quốc, giá sầu riêng Việt Nam bình quân thấp hơn khoảng 15% so với sầu riêng từ đất nước Chùa Vàng. Nếu như nông dân Việt Nam phấn khởi vì giá bán sầu riêng tại vườn đang dao động quanh mốc 60.000 đồng một ký, thì nông dân Thái Lan đang thu khoảng 150 bạc, tương đương 103.000 đồng cho mỗi ký sầu riêng măng thon đạt chuẩn xuất khẩu. Và trong khi Thái Lan áp dụng nhiều biện pháp để giữ giá sầu riêng, thậm chí có thể phạt tù tới 3 năm với những người bán sầu riêng chưa chín, thì Việt Nam vẫn chưa có giải pháp hữu hiệu nào để kiểm soát tình trạng nông dân ồ ạt chặt các loại cây trồng khác để chuyển sang trồng sầu riêng. Đó là chưa nói đến tình trạng biến đổi khí hậu đang tác động ngày càng rõ nét lên nền nông nghiệp. Cây sầu riêng này phải nó khẳng định cái này, cái thời tiết là quyết định 7/100. Năm nay là nắng rất khắc nghiệt, nhưng 2 tháng 2 nữa, bây giờ ngay cái thời điểm là cây sầu riêng nó ra xả nhị mà trái bằng trứng cái, lúc đó nhiệt độ rất là cao, 35-37 độ. Đó. Mà ta sợ nhất á, là sầu riêng thật nhất là sốc nhiệt, năm nào nó thất thu này sốc nhiệt. Tôi kinh nghiệm mấy năm là nó đậu rất là, nhưng mà rõ ràng dai cái nắng mà nắng gắt 35-37 độ mà trái chân cái thì gặp đó chừng 2-3 ngày nó rớt sạch luôn. Những vấn đề này khiến nhiều người cho rằng sầu riêng Việt Nam sẽ cần thêm rất nhiều thời gian để có thể cạnh tranh sòng phẳng với sầu riêng từ Thái Lan. Bạn nghĩ như thế nào về vấn đề này? Xin hãy chia sẻ quan điểm của mình ở phần bình luận bên dưới và ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chúng tôi sẽ cố gắng để mang đến những video ngày càng thú vị hơn. Xin chào và hy vọng sớm gặp lại bạn.